Okay, now it is the time to learn how to practice, how to do the sitting meditation, how to do the walking meditation, and how to practice in the daily activities, general activities. So I'm going to talk about that. Dạ, Mô Phật. Bây giờ Ngài Thiền Sư sẽ hướng dẫn quý thiền sinh cách thức để chúng ta biết rõ khi ngồi thiền chúng ta cần phải làm gì, khi đi kinh hành phải làm như thế nào, ngay cả những cái giờ sinh hoạt hàng ngày, ăn uống, khi chúng ta về cốc chúng ta cần phải làm những gì, thì Ngài Thiền Sư sẽ hướng dẫn thiền sinh rõ trong giây phút này. So before talking, I would like to know how many new yogis are here, and so that's why, if you don't mind, please raise up your hand who are really new for this practice. Trước khi bắt đầu cái sự chỉ dẫn thì Ngài Thiền Sư muốn biết là ở đây trong quý thiền sinh quý vị nào là lần đầu tiên hành thiền ở đây. Nếu mà quý thiền sinh hoan hỷ mình cứ giơ tay cho Ngài biết lần đầu tiên mình hành thiền cái phương pháp, hoặc là theo cái truyền thống của Ngài Mahasi. Ai mà lần đầu tiên? Yeah, đây là this is the new with the Mahasi tradition. Okay, so also would like to know who can understand English. Và Ngài có vị nào hiểu tiếng Anh không? Ở đây có vị nào hiểu tiếng Anh không? Có vị nào có? Hãy giơ tay ai mà biết tiếng Anh, hiểu tiếng Anh. Only one. Okay, so fine. So in this Vipassana meditation, in this Mahasi method, mostly we do sitting meditation, walking meditation, and the other daily activities. In every time we should be mindfulness among these three. First, I would like to talk about the sitting meditation. I would like to instruct you about the sitting meditation first. Ở đây thì chúng ta bây giờ học cái cách hành thiền tứ niệm xứ qua cái truyền thống của Ngài Mahasi. Thì theo cái cách thức mà Ngài Mahasi hướng dẫn thì có những cái oai nghi đi đứng nằm ngồi, tất cả oai nghi trong suốt một cái thời gian chúng ta hành thiền tích cực đều cần phải có chánh niệm. Thì bây giờ Ngài Thiền Sư sẽ hướng dẫn chúng ta trước nhất là khi ngồi chúng ta cần phải làm gì. So here instruction is very important, because if you want to get benefits from some tasks, so first you have to know how to do it, then only you can do it and you will get benefits. Like for example, if you are going to solve the mathematics, you have to know the system, the method, then only you can get the result. Chúng ta cần cố gắng để mà lắng nghe, để mà hiểu rõ cái phương pháp. Bởi vì khi mà biết cái phương pháp rồi thì chúng ta mới khi mà áp dụng vào cái sự thực tập của mình một cách chính xác. Thì cũng như ở ngoài đời, những cái gì chúng ta muốn làm thì chúng ta cần phải hiểu cách thức để làm như thế nào. Chẳng hạn như chúng ta làm một cái bài toán thì trước nhất chúng ta cũng phải biết cái cách thức, những cái phương pháp, rồi sau đó chúng ta mới áp dụng và làm được cái bài toán. Thì ở đây cũng vậy, chúng ta cần phải cố gắng biết cái cách một cách đúng chính xác để mà áp dụng vào cái sự thực tập của mình. And method also should be the systematic. Và cái phương pháp thì nó là theo cái nguyên tắc đàng hoàng, nó có cái nguyên tắc. So that's why here I would like to describe from how to sit down, how your body posture should be keep on, and how your hands should be kept, how to keep your head, eyes, everything. I would like to describe. Và Ngài Thiền Sư sẽ bây giờ hướng dẫn quý thiền sinh khi mình ngồi, cái oai nghiêm của mình phải như thế nào, để cho cái tâm mình lúc nào nó cũng linh động, nó cũng có chánh niệm. Cái tai thì mình để như thế nào để mình giữ được cái sự định tâm nó lâu dài.
So for sitting meditation, here we have to do the 1 hour sitting meditation. That's why, in order to not to move again and again, and if we move our posture again and again, we cannot get the concentration. So that's why, in order to not to be so, we have to choose that posture which will be long last for you, or we can say you can sit down long term. Rất là quan trọng khi mà chúng ta ngồi, chúng ta cần phải cố gắng để mà phát triển được cái sự định tâm. Và thì cái sự định tâm nó phát triển khi mà chúng ta ngồi một thời gian lâu mà không có thay đổi quay nghi. Chúng ta cố gắng để mà cái tâm nó có mặt liên tục, chánh niệm liên tục. Cho nên cái ngồi trước nhất là nó phải thư giãn, nó thoải mái. Và từ cái giai đoạn đó chúng ta cứ tiếp tục tiến trình ghi nhận cho tới suốt 1 tiếng đồng hồ. Thì thường là ở đây là chúng ta được khuyến khích là cố gắng ngồi 1 tiếng đồng hồ. Today when I check up how the yogis are sitting, doing their sitting meditation, I found some of them are sitting in the full cross-leg position, some are in half cross-leg position, and some are in different. So it will be fine if it is convenient for you, but here I will just talk about the most convenient for the most of the yogis. Hôm nay thì khi Ngài quan sát quý thiền sinh thực tập hành thiền, thì Ngài thấy là có một số thiền sinh khi ngồi thì có thể là ngồi kiết già được, cũng có những vị ngồi bán già, cho nên tư thế thì không có, nói chung là mình ngồi một cách thoải mái mà có thể ngồi liên tục 1 tiếng đồng hồ thì nó là tốt. Hôm nay thì Ngài sẽ tiếp tục hướng dẫn thêm. So the most convenient posture, the position is the half cross leg. The half cross leg means your legs will not be overlapped to each other, because if you overlap the 2 legs each other, one leg will give pressure to the next leg, then the pain will arise soon. Then it will not be long lasting. So that's why the legs should not be overlap each other, one after another. Thì trong 3 cái cách thức chúng ta ngồi kiết già, ngồi bán già, còn một cái cách thức khác nữa là ở Miến Điện họ hay dùng là ngồi chân trước chân sau. Thì ngồi như vậy thì thật ra quý Ngài nói là cũng là cái phương pháp hay nhất, bởi vì ngồi như vậy thì cái chân nó không có đau mỏi. Nếu mà chúng ta ngồi không được kiết già mà chúng ta cần thì có thể ngồi chân trước chân sau. Như vậy thì suốt một cái thời 1 tiếng đồng hồ, còn không có cái chân nào nó dựa lên cái chân khác thì như vậy nó không có bị đau. You can put your left leg in front or your right leg in front. You can choose it. Mình có thể để chân trước, chân trái trước hay là chân phải trước gì cũng không sao. So all the yogis they can try now. You can try now. Quý thiền sinh có thể thử ngồi như vậy cũng được, nhưng mà nhất là quý thiền sinh mới đó, mình hỏi thử chân trước chân sau coi nó như thế nào. Please do not overlap the 2 legs one after another without overlapping, because I just mentioned that if you overlap, then the legs will create pressure each other, and where there is the pressure, the pain will arise soon. Tại vì khi mà mình ngồi bán già chẳng hạn thì một chân nó sẽ nằm trên chân kia, thì như vậy thì sẽ có cái sự áp suất, và áp suất đó nó sẽ làm cái cơn đau nó phát triển. Cho nên khi mà ngồi thì quý Ngài ở Miến Điện thì họ ngồi cái truyền thống là ngồi chân trước chân sau, nó thoải mái. So for some yogis it might be convenient to be in the full cross leg. So if it is convenient for you, you can choose that posture also. Cái quay nghi mà tốt nhất đó mà chúng ta mà làm được đó thì là cái quay nghi ngồi kiết già, bởi vì nó có cái sự thăng bằng và nó không có đau, nhưng mà nó lâu dài thì nó là cái ngồi tốt nhất. Nhưng mà nếu mình không ngồi được thì chúng ta ngồi cái kiểu của Miến Điện thì tức là chân trước chân sau. So we can say that you can sit down in that posture which will be long last for you. Miễn sao mà cái quay nghi của mình ngồi để mà nó thoải mái và ngồi được lâu dài, ít nhất là 1 tiếng đồng hồ, thì cái đó là tốt. Then your body should be upright, your back should be upright, and also your head should be also upright. Cái quan trọng là cái quay nghi của mình nên để ý và thường xuyên để ý là cái quay nghi của mình, cái lưng mình nó nên thẳng,
giữ cái lưng thẳng, không có cong úa, tức là không có gán gượng, nhưng mà biết là cái lưng mình giữ cho nó thẳng, lưng thẳng cũng như đầu thẳng. Cái oai nghi mình lúc nào nó cũng thẳng như là một cái cây mà nó đứng thẳng. It should be upright, because if you keep your back bending, here in practice we have to observe the rising and falling of the abdomen. If the abdomen is folded, then it will not be clear for you. Cái lưng thẳng thì nó rất là tốt để nó giữ cái tâm nó linh động, nó miên mật. Nếu mà mình mà cong xuống đó, cong về phía trước đó, thì nhiều khi nó lại khó thấy được cái sự chuyển động phòng xẹp. And also, if your back is bended, if it is cocked, then the pain also will arise, and back pain will be there. Hoặc là nếu mà mình ngửa về phía sau thì nhiều khi cái cơn đau của cái lưng nó lại phát sinh. Cho nên mình cố gắng giữ cho nó quân bình ở giữa cái lưng thẳng và cái đầu thẳng, nhưng mà không có gán gượng. But you should not make it again too tight, because if you make it too tight again, then again you will be tired soon. So that's why put upright but in normal manner. Cái oai nghi thì thẳng, nhưng mà cái tâm thì cứ thư giãn, không có cần phải gắng gượng gì. Cứ biết là mình cái oai nghi của tôi như vậy và tôi cố gắng, mà cái tâm thì cứ để nó thư giãn. And your head also should be upright, because if you keep it bending, then the first problem you will get is you will get the neck problem, and the next is like you will feel drowsiness. Và cái đầu mình thì cố gắng cũng để nó thẳng. Nếu mà nó không có thẳng mà nó cong về phía trước chẳng hạn, thì mình sẽ thấy cái cổ mình nó đau, hoặc là mình thấy cái cơn buồn ngủ nó sẽ phát sinh. Cho nên cái đầu mình để thẳng thì nó nhiều khi mình sẽ vượt qua được những cái cơn buồn ngủ. So that's why your head also should be upright. Cho nên mình để cái đầu thẳng cũng như là cái lưng thẳng. And your hands, so you can put it in different ways which will be convenient for you. I can see some yogis are putting on their knee, and some yogis are putting on their lap. So you can choose as it will be relaxed for you. You can choose the position, but most convenient is you have to put your two hands in your lap. First put the left hand, then on the left hand put your right hand. Còn cái tay, hai cái tay thì chúng ta có thể để theo cái mình cảm nhận như thế nào nó thoải mái. Thì ngài thấy là có nhiều vị để hai tay lên hai cái đầu gối, hay có nhiều vị để hai tay ở giữa. Thì cái điều quan trọng đây là mình để ý là sao cho mình thấy cảm nhận cái sự thăng bằng đó. Hai cái tay hoặc là để ở hai cái đầu gối hay để ở giữa như thế nào cũng không sao, nhưng mà để như sao cho nó thoải mái mà mình cũng không cần phải di chuyển, cho nó thoải mái và để mình ngồi suốt một thời mà không cần di chuyển. So in this way you have to make sure before closing your eyes you are ready to sit down for the 1 hour. Cho nên khi mình mà biết được cái oai nghi mình như vậy, mình kiểm soát cái oai nghi mình trước khi mình ngồi xuống, mình kiểm soát oai nghi mình được như vậy, tất cả nó thành xong xuôi hết rồi, thì khi đó mình có thể mình từ từ mình nhắm mắt lại, và khi đó để cái tâm mình nhìn vào cái định. If you are ready, now you can close your eyes. So as soon as you close, you should not be thinking anything. You have to just direct your mind. You have to just focus your mind to the abdomen. Thì ngài thiền sư nói là nếu quý thiền sinh đã mình để ý cái oai nghi mình xong xuôi hết rồi, thì bây giờ quý thiền sinh có thể từ từ mình nhắm mắt lại, và khi nhắm mắt lại mình đừng có tưởng nhớ gì cả, cứ để cái tâm nó thư giãn và cứ hướng về cái đề mục cùng. So before you will see the movements of the rising and falling, you should not keep noting. You should not start to note rising and falling, because if you haven't seen anything, you cannot just like a name it. It is not the true way, the right way. Trước khi mà nhất là những vị thiền sinh mới, khi mình mới bắt đầu hành thiền thì mình có thể chưa thấy được rõ cái phòng xệ, thì mình không cần phải niệm gấp liền, cho nên cứ từ từ mình để ý hướng cái tâm về cái đề mục, rồi mình cứ quan sát nó trong thời điểm đầu tiên. So that's why first you have to try to focus your mind on the abdomen. Should try to see the movements of the rising and falling. That rising and falling means when we breathe in,
the abdomen will be rise. When it falls down, the rising will be fall down. Khi cái tâm mà mình hướng về cái vùng bụng, mình sẽ cảm nhận cái sự chuyển động ở cái nơi vùng bụng, và thấy là khi mình hít vào có cái sự chuyển động phòng từ từ, khi mà thở ra có cái sự xẹp từ từ. So that's why as soon as you close your eyes, first you have to try to see that movement with focusing your mind, directing your mind. Cho nên cái điểm đầu tiên khi mình nhắm mắt lại, mình hướng cái tâm tới cái đề mục để mình thấy được cái sự chuyển động nó đang sanh khởi nơi cái vùng bụng. At the beginning, sometimes we cannot see even the movements of this rising and falling. So if you are not seeing, you should not do the artificial breathing, like breathing long, like breathing forcefully. It should not be done. The breathing should be normal. Khởi đầu nếu mà thiền sinh không có cảm nhận được cái sự chuyển động phòng xẹp, đối với những thiền sinh mới bắt đầu thì mình đừng có cố ép cái sự phòng xẹp, đừng có cố gắng mà hít vào thở ra nó mạnh, chứ để nó tự nhiên và cứ hướng cái tâm trên cái đề mục. What you should do is you have to use the energy and you have to direct your mind. Your mind should go straight to the abdomen. Cái đây những cái gì mình cần phải làm ở đây là mình cần phải có cái sự tinh tấn của tâm lực, tinh tấn để mà có giữ chánh niệm trên cái đề mục. Thì nhờ cái sự tinh tấn đó mà chánh niệm liên tục, từ từ mình sẽ thấy rõ cái sự chuyển động phòng xẹp cái đề mục chính của mình. If there is enough directing mind and the energy, you will certainly see the movements of the rising and falling. Nhờ cái tâm lúc nào cũng hướng về cái đề mục và cái sự tinh tấn, cố gắng quan sát, theo dõi cái đề mục, thì mình sẽ thấy, cảm nhận được cái đề mục một cách rõ ràng. These two factors is very important for the every yogis. Whether the yogis are the new yogis, whether the yogis are practicing for the long time, for both of them, all of them, this directing mind and the energy is the most important factor for practicing. Đối với thiền sinh sơ cơ mới bắt đầu cũng như những thiền sinh đã hành thiền một thời gian lâu dài, thì hai cái điểm này rất là quan trọng, hai cái phẩm tính của cái sự hướng tâm tới cái đề mục và cái sự tinh tấn. Hai cái phẩm tính này lúc nào chúng ta cũng cần phải có trong giây phút mà chúng ta hành thiền. To know about this directing mind and the energy, we can give here an example, like children plays marble. So when children plays marble, when they want to hit to the next marble, first they target, first they aim to the next marble. So here aiming should be used, and also they use the energy to throw the marble. Ngài cho cái ví dụ là chẳng hạn như một đứa bé nó đang chơi bắn bi, thì khi bắn bi nó phải nhắm tới cái hòn bi kia, và khi mà nhắm tới cái bi kia thì nó phải dùng cái sức mạnh nó bắn vào cái hòn bi kia thì nó mới trúng chính xác. Thì cái tâm của chúng ta cũng như vậy, chúng ta hướng tới cái đề mục với cái sự hướng tâm và với cái sự tinh tấn, chúng ta nhắm trúng và ghi nhận cái đề mục một cách mạnh mẽ và chính xác. So here, when children plays marble, if they don't aim to the next marble, his or her marble will not toss to the next one, although he or she is using energy. And in the next hand, although he or she is using the aiming, but if he or she is not using the enough energy, then again this marble will not toss to the next marble. Hai cái phẩm tính hướng tâm và tinh tấn lúc nào nó cũng đi cùng một lúc. Và chẳng hạn như đứa bé mà nó chơi bắn bi, mặc dù nó có hướng tới cái cục bi kia, nhưng mà nó không có cái sự tinh tấn để mà bắn tới, thì nó cũng không có đạt được cái mục tiêu. Hoặc là nó có cái sự tinh tấn bắn tới cái mục tiêu mà nó không có hướng tới chính xác, thì nó cũng không có trúng vào cái mục tiêu. Cho nên cái sự hướng tâm chính xác và cái sự tinh tấn thì nó cần thiết trong từng giây phút. And the next thing is, although using the energy, but the energy is not enough, then
this marble will not approach until to the next marble. It will be like a fall down on the way. Và ngay cả khi chúng ta nhắm vào cái đề mục một cách chính xác, nhưng mà cái sự tinh tấn nó lại yếu kém, thì cái tâm nó không có đạt tới cái đề mục. Cho nên cái sự tinh tấn nó phải chính xác, tới nó đưa tới được cái đề mục. So if there is the enough energy and the directing mind, this marble will toss to the next marble. So same thing here in the practice also. If you want to toss the process of the rising and falling by your mind, you have to use energy and the directing mind. Thì ở đây cũng vậy, để mà chúng ta thấy rõ cái sự phồng, cái sự xẹp như thế nào trong từng giây phút mà nó sanh khởi, chúng ta cần phải hướng tâm tới cái đề mục phồng xẹp và với cái sự tinh tấn ghi nhận đề mục. First direct your mind and push your mind to be close with the abdomen. The energy means pushing your mind. Mind should be pushed to be close with the abdomen. Chúng ta cần phải hướng cái tâm tới cái đề mục và chúng ta đẩy cái tâm của mình tới cái đề mục. Chỉ có như vậy thì cái tâm nó mới tới được cái đề mục. At the beginning it might be difficult for you, but practice makes man perfect. So again and again, when you will be directing, when you will be using energy, you will be skillful to do so. Cái giai đoạn đầu thì nhiều khi rất là khó khăn để chúng ta duy trì được cái sự hướng tâm và tinh tấn liên tục. Nhưng mà khi mà chúng ta cứ cố gắng thì từ từ nó sẽ thành một cái thói quen. But in some cases, although you are using the energy, although you are using the directing mind, because you are not skillful yet, sometimes you might not be seeing the rising and falling. Although you are trying, if you are not seeing this process of the rising and falling, then you can keep touching your one hand, one palm at the abdomen. By movements of your hand, then you can recognize the process of rising and falling. Ngay khi mà chúng ta có cái sự hướng tâm và có cái sự tinh tấn chính xác trên cái đề mục, nhưng mà có khi chúng ta vẫn không thấy được cái phồng xẹp, thì khi đó thì chúng ta có thể để hai cái tay trên cái vùng bụng và cảm nhận cái sự chuyển động của cái tay khi mà cái phồng xẹp nó sanh khởi. Thì như vậy chúng ta sẽ cảm nhận được cái sự chuyển động phồng xẹp. This option is only for those yogis who are, although using the energy and the directing mind, still not skillful. That's why they are not seeing the rising and falling. If you can see without touching your hand, it is not necessary to keep touching. Thì đây là cho những vị thiền sinh mới bắt đầu chưa có quen, chưa có thấy được phồng xẹp thì có thể là để hai tay trên vùng bụng, nhưng mà thường thì chúng ta không có cần thiết. Nếu mà thấy được rõ phồng xẹp thì chúng ta cứ hướng cái tâm của mình, dùng cái tâm của mình để mà đưa tới cái phồng xẹp. Okay, now when you come to see the process of the rising and falling, now you have to note them. Now you have to name them mentally, not by verbally. You have to note them mentally. Like when abdomen will be rises, you have to note mentally rising. When the abdomen will be falls down, you have to note it falling. Khi mà chúng ta cái tâm đã tới được cái đề mục phồng xẹp rồi thì cái tâm chúng ta bắt đầu niệm cái phồng xẹp một cách chính xác rõ ràng. Khi nó phồng thì chúng ta biết rõ là nó phồng. Khi mà nó xẹp chúng ta biết rõ là có cái sự chuyển động xẹp. While you will be noting like this, it should be concurrent. It should not be after, it should not be before. As soon as the rising starts, you have to note it rising. It should be concurrent. As soon as the falling takes place, you have to note it falling concurrently. Chúng ta cố gắng giữ cái tâm của mình nó chính xác, nó linh động. Cái sự ghi nhận không có phải là trước, không phải là sau, mà ngay cái giây phút đó. Ngay cái giây phút mà cái đề mục sanh khởi, cái tâm nó có mặt ngay cái giây phút đó để mà ghi nhận. If you are missing or if it is not concurrent, then we can say that your mindfulness is still not good enough. Nếu mà chúng ta chưa thấy rõ cái đề mục và liên tục trên cái đề mục thì mình cũng biết là chúng ta đang trong giây phút thực tập,
thì chưa có thuần thành, nhưng mà chúng ta biết là chúng ta sẽ cố gắng tiếp tục thì chúng ta sẽ thấy rõ sau này. So that's why every time while you will be noting, you have to try to, your noting should be concurrent with rising and falling. Cho nên giây phút chúng ta ghi nhận cái đề mục gì sanh khởi, cái tâm nó phải ghi nhận đề mục ngay giây phút đó. Nhất là cái đề mục chính là phòng xẹp, cái tâm nó phải nằm trọn vẹn trong cái giây phút mà cái phòng xẹp nó sanh khởi, không trước và không sau. Not only concurrent, but also you have to follow from the very beginning of the rising to the end of the rising, and from the very beginning of the falling to the end of the falling. You have to follow from the beginning to the end, from the beginning to the end of every rising and falling. Khi mà cái tâm nó đã nhìn thấy được cái sự chuyển động phòng xẹp một thời gian, thì nó sẽ bắt đầu thấy được cái giai đoạn đầu sanh khởi của cái phòng, đưa tới cái giai đoạn giữa của cái phòng, và cái giai đoạn cuối của cái phòng, khi mà cái phòng nó tan biến. Và sao cũng như vậy, chuyển qua cái xẹp, cái tâm nó sẽ cảm nhận được cái giai đoạn đầu của cái xẹp đến giai đoạn giữa và giai đoạn cuối. Suốt cái tiến trình của phòng, cái tiến trình của xẹp, từ đầu tới giữa tới cuối, cái tâm nó đều cảm nhận được. Every time we cannot do so, but the intention should be like this, like I will try to follow from the very beginning of the every rising to the end, and every beginning to the end of the falling. The intention should be there. Thì không phải lúc nào chúng ta cũng thấy liên tục chính xác được như vậy, từ suốt cái giai đoạn đầu tới giai đoạn cuối. Nhưng mà khi mà chúng ta có cái tác ý, chúng ta có cái sự quyết tâm là khi tôi ngồi tôi sẽ thấy rõ cái đề mục, thấy rõ cái tiến trình của cái đề mục, suốt cái tiến trình của đề mục, thì với cái tác ý đó thì cái tâm nó sẽ nâng